cùng điểm qua toàn bộ lịch sử nước Nga. Liên bang Nga gồm 85 chủ thể liên bang bình đẳng, là quốc gia đa dân tộc thường gọi là Nga hoặc nước Nga, thủ đô đặt tại Moscow. Lãnh thổ trải dài khắp lục địa Á Âu, tổng diện tích đạt con số kinh ngạc 17,982 triệu km2. Nhưng hơn 1.000 năm trước, Nga chỉ là các bộ lạc thành bang trên bình nguyên Đông Âu. Theo dòng chảy lịch sử, Nga dần dần lớn mạnh, cuối cùng trở thành quốc gia có lãnh thổ lớn nhất hành tinh. Vậy trong dòng sông lịch sử dài đằng đẵng đó, Nga đã trải qua những cơn bão táp mưa máu nào? Người ta thường cho rằng tổ tiên dân tộc Nga lớn lên từ bình nguyên Đông Âu. Di nguyện của người Đông La, ngay từ thế kỷ thứ nhất, người La đã sinh sống tại lưu vực sông Dnieper, Ozer, Vitola và Bú. Đến thế kỷ thứ 6, người La chia thành người Đông La, Tây La và Nam La. Người Đông La chính là tổ tiên của người Nga, tổ tiên của người Belazet và người Uai. Vào thế kỷ 8 tháng 9, các bộ lạc Đông La chiến tranh liên miên, đấu đá không ngừng. Năm 862, nội bộ người La bùng nổ nội loạn. Họ muốn mượn sức mạnh của người Vazanzan sống tại bán đảo Kanzinavir để dẹp yên nội loạn, đã mời thủ lĩnh người Vazanzan là Yuji làm đại công. Kết quả là người La rước sói vào nhà. Khi Yuji dẫn quân đến Nozot, phát hiện nơi đây sản vật phong phú, lại thuận tiện thông thương với Byzantine, thế là đóng quân tại đây, bắt đầu chinh phạt khắp các bộ lạc La và thu thuế họ. Từ đó, vương triều đầu tiên thống trị người Đông La, vương triều Yuji bắt đầu. Năm 879, Yuji qua đời, quyền lực bị người kế nhiệm Olet tiếp quản. Olet lại có tham vọng lớn hơn. Olet cho rằng nó rót địa thế hẻo lánh, khí hậu lại lạnh giá, thế là bắt đầu dòm ngó cai ở phương Nam. Năm 882, Olet dẫn quân vào lưu vực sông Dnieper, liên tiếp chiếm đóng Molen và Liube. Sau đó năm tiến chiếm Cai, đại quân của Olet sau khi công phá thành Cai, Olet tuyên ba định đô tại Cai, gọi Cai là mẹ của các thành phố Dợt. Sau đó, Olet lấy Cai làm trung tâm mở rộng ra bốn phía, lần lượt chinh phục các bộ lạc La lớn nhỏ và yêu cầu các bộ lạc này nộp thuế. Để thuận tiện quản lý, Olet còn ra lệnh tất cả gọi chung là người Dợt và ban hành sắc lệnh chia người dân các bộ lạc này thành người tự do và nô lệ, chia người tự do thành người giàu và người nghèo, thiết lập trật tự phân cấp nghiêm ngặt, đặt tất cả vùng đất chinh phục dưới sự kiểm soát nghiêm ngặt. Như vậy đã hình thành một quốc gia lấy Cai làm trung tâm, sự gọi là Cai Dợt. Dưới sự cai trị của Olet, Cai Dợt trở thành bá chủ khu vực Đông Âu. Sự hòa hợp dân tộc ở khu vực Đông Âu cũng đặt nền móng cho các quốc gia Đông La ngày nay. Nền tảng quốc gia của Nga, Belazet và Uai, người Dợt luôn được người La gọi là người Vazanzan, có nghĩa là thương nhân phương Bắc. Vì vậy Cai Dợt rất coi trọng thương mại. Đây cũng là lý do quan trọng khiến Olet rời đô về Cai. Cai nằm ở lưu vực sông Dnieper, gần đế quốc Byzantine phát triển. Cai là con đường tất yếu để thông thương với Byzantine. Đại công Cai dựa vào việc độc quyền thương mại để kiếm lời, nhằm củng cố sự cai trị của mình, để đảm bảo con đường thương mại từ Cai Dợt đến Byzantine thông suốt và chiếm ưu thế trong thương mại. Năm 911, Olet dẫn quân tấn công thủ đô Constantinople của đế quốc Byzantine, ép Byzantine ký hiệp định thương mại với mình. Từ đó, Cai Dợt bắt đầu giao lưu với đế quốc Byzantine. Cai Dợt bắt đầu hòa nhập vào thế giới Cơ đốc giáo, nhưng mối quan hệ thương mại bất bình đẳng này cũng khiến Byzantine rất bất mãn. Sau khi hoàng đế Byzantine do Manet Y lên ngôi, muốn xé bỏ hiệp định với Cai Dợt để thay đổi mối quan hệ thương mại bất bình đẳng, thế là Ego kế vị đại công Olet vào năm 941 lại phát động cuộc viễn chinh tấn công Byzantine. Kết quả Io thảm bại. Nhưng dù vậy, Byzantine vẫn ký một hiệp định mới vào năm 945 với Cai Dợt. Hiệp định này khiến quyền thương mại của Cai Dợt bị hạn chế. Hai bên khôi phục quan hệ thương mại hòa bình. Sự hạn chế thương mại khiến người cai trị vương triều Yuji đứng ngồi không yên. Để bù đắp tổn thất thương mại, Io chĩa mũi nhọn vào các khu vực đã chinh phục. 2 lần dẫn quân đến bộ lạc Zelin để thu cống vật. Nhưng sự thu thuế lặp lại của Io khiến người Zelin nổi giận. Người Zelin tức giận phát động nội loạn, giết chết Io và lên kế hoạch tiêu diệt Cai Dợt. Tin tức truyền về Cai, vợ của Io là Oa đau đớn tột cùng. Nhưng dưới sự lãnh đạo của Oa, Cai Dợt cuối cùng đã hóa giải cuộc khủng hoảng cai trị nghiêm trọng này, dẹp yên cuộc nội loạn. Người Zelin kẻ thì bị giết, kẻ thì bị làm nô lệ, từ đó không gượng dậy nổi. Oa dẹp loạn, đảm bảo con trai Vitola thuận lợi kế vị.
Ngoài ra, để củng cố sự cai trị vương triều, Oa đã quy định tiêu chuẩn cống vật sớm nhất của cai giật và vạch ra khu vực thuế để tránh việc tăng thuế tạm thời xảy ra lần nữa trong thời gian Vietora chấp chính. Cai giật lại đối mặt với tình thế rất phức tạp. Xung quanh là các bộ lạc và quốc gia lớn nhỏ. Cai giật chủ yếu chiếm lĩnh lãnh thổ lưu vực sông Niger. Một khi cửa sông Niger bị cắt đứt, thì đối với cai giật vốn sống dựa vào kinh tế thương mại, sẽ là một đòn giáng rất nặng nề. Để thoát khỏi tình cảnh này, Vietora bắt đầu mở rộng ra bên ngoài. Nhân lúc Boazia và Byzantine đối đầu, nhanh chóng xuất quân đánh bại Hán quốc Chaza ở phía đông và chiếm đóng lưu vực sông Voa, mở rộng lãnh thổ gấp đôi. Sau đó, Vietora lại lần lượt chinh phạt các bộ lạc xung quanh và tìm cơ hội tấn công Boazia. Năm 968, để nhanh chóng kết thúc chiến tranh với Boazia, hoàng đế Byzantine Nikephozer tuân thủ phái người mang tặng Vietora lượng lớn vàng bạc, yêu cầu Vietora xuất quân chi viện. Điều này hoàn toàn hợp ý Vietora. Thế là Vietora đích thân dẫn đại quân giật hùng hổ tiến vào Boazia, mở rộng thế lực đến bán đảo Bacan. Quân đội giật công thành đoạt đất, liên tiếp chiếm hơn 80 thành trì của Boazia, chiếm được trọng trấn thương mại ở đồng bằng sông Danube, Kezezalavet. Nhưng khi Vietora đang đắc ý vì điều này, căn cứ địa cai của ông suýt bị hốt trọn. Lúc đó người du mục Ketenet sống ở vùng sông Don, sông Danube. Nhân lúc Vietora viễn chinh xuất quân tấn công cai, mẹ và nhiều con trai của ông bị vây hãm. Vietora sau khi nhận được tin, buộc phải dẫn quân về cứu viện. Cai được giải vây, nhưng người Boazia nhân lúc đại quân giật về cứu viện, nhanh chóng chiếm lại trọng trấn Kezezalavet. Cuộc viễn chinh lần này của Vietora chắc chắn là công cốc. Vietora vô cùng không cam tâm. Thế là vào năm 969, Vietora lại xuất quân tấn công bán đảo Bacan. Nhưng lúc này tình hình bán đảo Bacan đã thay đổi. Đế quốc Byzantine ngư ông đắc lợi chiếm lại bán đảo Bacan. Cuộc viễn chinh lần nữa của Vietora đã tương đương với việc khai chiến với đế quốc Byzantine. Hành động của Byzantine khiến Vietora nổi giận. Sau đó Vietora dẫn đại quân giật chiếm lại Kezezalavet. Sau đó lại vung quân tiến về phía nam, cướp bóc dọc đường và lên kế hoạch tấn công thủ đô Constantinople của Byzantine. Đối mặt với đại quân giật hung hãn, hoàng đế Byzantine do một mặt cầu hòa để chỉ hoãn thời gian, một mặt tăng cường quân bị, chuẩn bị quyết chiến một trận sống mái với cai giật. Năm 971, quân đội hai bên đụng độ ở đông bắc Boazia. Byzantine dựa vào ưu thế về quân số, một trận đánh tan cai giật. Vietora gặp phải thất bại lớn nhất kể từ khi xuất chinh, buộc phải nghị hòa với Byzantine. Cuối cùng Vietora từ bỏ ý đồ xâm chiếm bán đảo Bacan, lùi thủi rút về cai. Mà ngay trên đường rút lui, Vietora bị người Pechenet tập kích từ trận. Cuộc chiến mở rộng ra bên ngoài liên tục nhiều năm của cai giật cũng tạm thời dừng lại ở đây. Cái chết đột ngột của Vietora cũng gây ra cuộc tranh giành ngôi vị đại công trong nước. Năm 980, Lazimir lại giết anh trai Dazoho, đoạt lấy ngôi vị đại công cai giật. Khi Lazimir tại vị, các dân tộc khác ở Đông Âu đều đã cải sang Cơ đốc giáo hoặc Hồi giáo. Chỉ có cai giật vẫn tin vào tôn giáo đa thần nguyên thủy. Điều này khiến cai giật trở nên lạc lõng ở Đông Âu. Thương mại là trụ cột kinh tế của cai giật, không thể thiếu việc giao thiệp với các dân tộc khác để nhanh chóng hòa nhập vào châu Âu. Lazimir này sinh ý định cải sang nhất thần giáo. Năm 988, nội bộ đế quốc Byzantine xảy ra một cuộc nội loạn do binh lực không đủ. Hoàng đế Byzantine cầu viện cai giật, mà Lazimir sớm đã muốn chiếm bán đảo Zimi do Byzantine thuộc địa. Thế là Lazimir nắm lấy cơ hội phái quân chi viện, đồng thời đích thân dẫn đại quân vây công trung tâm thương mại Cherson ở Zimi. Tuy nhiên do lãng phí quá nhiều thời gian để phá Cherson, lúc này Byzantine đã sớm dẹp yên nội loạn. Để nhanh chóng ổn định tình hình Cherson, tránh giao chiến với Byzantine, Lazimir đề nghị hòa thân với hoàng đế Byzantine, yêu cầu cưới công chúa Anna. Nhưng đối với đề nghị hòa thân của Lazimir, hoàng đế Byzantine cũng thấy khó xử. Byzantine tin vào Cơ đốc giáo, thủ đô Constantinople vẫn là trung tâm của giáo hội Hy, là công chúa của đế quốc, sao có thể gả cho một kẻ ngoại đạo. Thế là yêu cầu Lazimir chấp nhận rửa tội, mà Lazimir cũng rất sảng khoái đồng ý. Năm 989, Lazimir dưới sự chứng kiến của mọi người chấp nhận lễ rửa tội của giáo hội Hy Lạp Cơ đốc giáo, trở thành vị đại công đầu tiên của cai giật cải sang Cơ đốc giáo. Lazimir sau đó thuận lợi cưới công chúa Anna của đế quốc Byzantine. Sau khi Lazimir đưa công chúa trở về cai giật, ra lệnh người cai bắt buộc phải đến sông Niger nhận lễ rửa tội, đồng thời còn ra lệnh phá hủy tất cả tượng thần của tôn giáo nguyên thủy giật. Từ đó cai giật trở thành quốc gia Cơ đốc giáo.
mà tư tưởng quân quyền thần thụ của Cơ đốc giáo cũng củng cố địa vị cai trị của Đại công Cai Giật, tăng cường cai trị các bộ lạc trong nước. Cai Giật đón chào thời kỳ vàng son phát triển, trở thành cường quốc Đông Âu, mà cho đến tận ngày nay, người Nga, người Be La Giật và người Uai vẫn lấy Cơ đốc giáo làm tín ngưỡng chính. Năm 1015, Đại công Cai Giật Vladimir đột ngột qua đời, do chưa kịp sắp xếp người kế vị đại công, cuối cùng dẫn đến cuộc tranh giành ngôi vị kéo dài 4 năm. Năm 1019, con trai út của Vladimir là Dajoa đoạt được ngôi vị đại công cai, mở ra sự nghiệp cai trị kéo dài 35 năm, mà thời đại ông cai trị cũng là một trong những thời kỳ hưng thịnh nhất của Cai Giật. Tuy nhiên lúc này người anh em khác của ông là Stila sớm đã mở rộng thế lực ở phía nam Cai Giật làm căn cứ địa. Sau khi Dajoa lên đài, do căn cơ chưa vững, buộc phải ký hiệp định với Stila, chia sông Na-cơ mà trị. Cho đến năm 1036, Stila qua đời, Dajoa mới trở thành người cai trị toàn bộ Cai Giật. Sau đó bắt đầu thực thi lý tưởng chính trị của mình, trong đó biện pháp quan trọng nhất là biên soạn bộ luật thành văn đầu tiên của Giật, luật Giật. Việc biên soạn luật Giật khiến sự cai trị của Đại công Cai quy phạm hơn, trật tự nghiêm ngặt hơn. Giật bắt đầu dần chuyển từ chế độ bộ lạc sang chế độ phong kiến, vương quyền được tăng cường. Năm 1054, Dajoa qua đời. Do luật pháp của Cai Giật trao quyền kế vị cho tất cả các hoàng tử, Cai Giật rơi vào cuộc tranh giành ngôi vị kéo dài, cuối cùng chia cắt thành nhiều công quốc nhỏ. Trong thời gian đó xuất hiện hàng loạt công quốc như công quốc Vladimir. Đầu thế kỷ 12, Vladimir Roman thua từng mưu đồ khôi phục sự thống nhất của Cai Giật nhưng không thể thực hiện. Sau những năm 30 của thế kỷ 12, quốc gia Giật thống nhất không còn tồn tại. Lịch sử Giật bước vào thời kỳ cát cứ phong kiến, giai đoạn đầu tiên của lịch sử Nga, kết thúc bằng sự tan rã của quốc gia Giật cổ thống nhất. Sau những năm 60 của thế kỷ 12, Đại công quốc Vladimir đoạt được Cai. Công quốc Vladimir trở thành người kế thừa của Cai Giật. Sau đó, Đại công quốc Vladimir dần trở thành công quốc phong kiến lớn nhất ở Đông Bắc Giật. Năm 1221, Đại quân Mông Cổ tiêu diệt Chuze ở Trung Á. Trên đường mở rộng về phía tây này sinh ma sát với người Giật. Năm 1223, liên quân chư hầu của Cai Giật thua trước đại quân viễn chinh phía tây của đế quốc Mông Cổ tại sông Kaka. Trận chiến này sự gọi là trận sông Kaka. Trận sông Kaka là lần giao thủ đầu tiên giữa người Giật và người Mông Cổ. Kết quả người Mông Cổ đại thắng. Mặc dù cuộc chiến này chỉ là sự tiếp xúc quy mô nhỏ giữa hai bên, nhưng lại phơi bày tình trạng mâu thuẫn chồng chất trong nội bộ người Giật, cuối cùng dẫn đến việc người Mông Cổ lại đại quy mô viễn chinh phía tây. Năm 1237, Giật gặp phải cuộc xâm lược đại quy mô của đại quân Mông Cổ. Đại quân Mông Cổ lợi dụng mâu thuẫn nội bộ người Giật để phá từng cái một, cuối cùng tiêu diệt công quốc Di-gian mạnh nhất của Giật và công quốc Vladimir. Sau đó người Giật không còn cách nào tổ chức được sự kháng cự hiệu quả đối với quân đội Mông Cổ. Giấc mơ thống nhất Giật từ đó tan vỡ. Năm 1239, Mông Cổ chinh phục toàn bộ quốc gia Giật. Năm sau, thủ đô Cai của Giật bị người Mông Cổ chiếm đóng. Giật từ đó bước vào thời kỳ kéo dài hơn 200 năm, thời đại cai trị của Mông Cổ. Trong thời kỳ cai trị của Mông Cổ, Đại công Vladimir thường kiêm nhiệm Đại công toàn Giật và được Hán quốc Kim Chướng Mông Cổ sắc phong. Vì vậy ngôi vị Đại công Giật trở thành tiêu điểm tranh giành của các vương công Giật. Năm 1325, Ivan I kế nhiệm ngôi vị Đại công Moko. Để đoạt lấy và ngồi vững ngôi vị Đại công Vladimir, Ivan I với Alexander của Đại công Vơ nảy sinh sự giao phong kịch liệt. Hán quốc Kim Chướng Mông Cổ lúc bấy giờ, để cân bằng thế lực các bên, ngăn chặn một nhà độc đại, đã mặc nhận sự cạnh tranh này. Năm 1327, Hán quốc Kim Chướng nghi ngờ Alexander không trung thành, thế là phái quân chiếm đóng Vơ và tiến hành một cuộc cướp bóc đối với Vơ. Hành động này chắc chắn gây ra cuộc bạo động ở Vơ, mà Ivan I nhân cơ hội này chủ động xin Hán quốc Mông Cổ dẫn quân xuất chinh, dẹp yên cuộc bạo động ở Vơ. Alexander may mắn chống thoát trong cuộc bạo động, mà năm 1337, Alexander trở về thủ đô Sa Giai của Hán quốc Kim Chướng và tạ tội với Đại Hán Hán quốc Kim Chướng. Để kiềm chế cục diện Đại công Vladimir, Ivan I một nhà độc đại, Đại Hán Hán quốc. Thế là vào năm 1339, Đại Hán Hán quốc Kim Chướng ra lệnh xử tử Alexander. Cứ như vậy, công quốc Moko trở thành Hán quốc Kim Chướng, đại lý duy nhất quản lý Giật. Công quốc Moko từ đó trỗi dậy, trở thành cường quốc số 1 của Giật. Sau đó, công quốc Moko dần dần thôn tính các nước Giật, thế lực mở rộng nhanh chóng và bắt đầu chính diện thách thức uy quyền của Hán quốc Kim Chướng. Từ năm 1377 đến 1380, hai bên lại bùng nổ trận chiến Kuliko. Trong trận chiến này, Đại công Moko đương nhiệm là Mitji lãnh đạo liên quân Giật,
một trận đánh tan quân đội Hán Quốc Kim Chướng, giành được thắng lợi trong trận Kuliko. Trận chiến này xoay chuyển sự đối lập lực lượng giữa Giật và Hán Quốc Kim Chướng. Sau đó, Công quốc Mongol dần dần tiến tới độc lập, thoát khỏi sự cai trị của Hán Quốc Kim Chướng, nhưng Công quốc Mongol chưa nhảy nhót được 2 năm, lại bị Hán Quốc Kim Chướng xâm phạm. Năm 1382, Hán Quốc Kim Chướng Khả Hãn Tottami để tiếp tục bắt Mongol nộp cống xưng thần, lại xuất quân chinh phạt Công quốc Mongol. Trong trận vây thành Mongol, Công quốc Mongol không địch lại Hán Quốc Kim Chướng, tiếp đó thất thủ, tổn thất nặng nề. Đại công Mongol Mitji buộc phải thừa nhận lại địa vị tông chủ của Hán Quốc Kim Chướng. Tuy nhiên địa vị đại công toàn Giật của Mitji cũng được Hán Quốc Kim Chướng thừa nhận. Điều này cũng khiến Công quốc Mongol tăng cường được uy quyền trong các nước Giật, tiếp tục thúc đẩy sự thống nhất của Giật. Cuối thế kỷ 14, Hán Quốc Kim Chướng dần dần suy yếu. Sau giữa thế kỷ 15, Hán Quốc Kim Chướng chính thức phân liệt thành vài chính quyền. Hán Quốc Kim Chướng trung ương chỉ còn lại lãnh thổ hữu hạn. Điều này khiến Công quốc Mongol thống nhất Giật, bớt đi nhiều sự can thiệp của các yếu tố bên ngoài. Năm 1463, Ivan Romanov kế nhiệm làm đại công Mongol, tiến trình thống nhất Giật lại tăng tốc. Năm 1472, Ivan Romanov cưới cháu gái hoàng đế cuối cùng của Byzantine, Sophia Thalaona làm hậu, tự cho mình là người kế thừa chính thống ngôi hoàng đế của đế quốc Byzantine. Thế là đưa quốc huy của Byzantine, quốc huy đại bàng hai đầu vào công quốc, từ đó đại bàng hai đầu trở thành quốc huy của quốc gia Nga sau này. Tư tưởng La Mã thứ ba cũng thúc đẩy chính quyền Mongol cố gắng biến công quốc Mongol thành vương quốc, biến đại công Mongol thành sa hoàng. Năm 1478, công quốc Mongol thôn tính công quốc Novgorod, quét sạch chướng ngại lớn nhất cho việc thống nhất Giật. Ivan Romanov đưa tất cả công quốc Giật vào dưới sự cai trị của công quốc Mongol. Các nước Giật từ chia cắt lại tiến tới thống nhất. Năm 1480, Hán quốc Mông Cổ Ahmad lại xuất quân tấn công công quốc Mongol, tiếp tục cưỡng ép xưng thần nộp cống. Nhưng thời thế đã khác, công quốc Mongol cuối cùng chiến thắng Hán Ahmad. Sự cai trị của người Mông Cổ đối với công quốc Giật kết thúc. Từ đó, người Mông Cổ dần dần mất đi ảnh hưởng ở Đông Âu và Tây Bắc Á. Công quốc Mongol đón chào thời kỳ mới. Đến những năm 30 của thế kỷ 16, thời kỳ Vasily Romanov, quốc gia thống nhất Nga lấy công quốc Mongol làm trung tâm cơ bản hình thành. Mà công quốc cũng dần dần bắt đầu từ chế độ phong kiến chuyển sang chế độ tập quyền trung ương ngày một. Mà từ khi đăng quang, Ivan I bắt đầu thực thi chế độ cai trị độc tài, thiết lập chế độ chuyên chế sa hoàng mạnh mẽ. Từ năm A lún sâu hơn vào vũng bùn chế độ nông nô. Ivan I là một bạo chúa lạnh lùng trong lịch sử Nga. Ngoài việc dùng mọi thủ đoạn để đả kích quyền quý, ông còn vì vấn đề trang phục mà ra tay đánh đập Thái tử Phi đang mang thai, khiến Thái tử Phi sảy thai. Mà Thái tử Ivan tìm ông lý luận, lại bị ông đánh chết bằng một cây gậy. Vương triều Yuji từ đó mất đi một thái tử ưu tú. Vì vậy trong lịch sử Nga, Ivan I được gọi là Ivan khủng khiếp. Cuối thời kỳ chấp chính, do các sự kiện trong gia tộc liên tiếp xảy ra, tinh thần ông chịu đả kích nghiêm trọng. Sau đó bắt đầu hối cải, minh oan cho các vụ án oan. Tuy nhiên, cải cách về quân sự của Ivan I cũng khiến Nga trở nên hùng mạnh và bắt đầu tích cực mở rộng ra bên ngoài. Năm 1552, Ivan I đích thân dẫn đại quân tiêu diệt Hán quốc Kazan. Tiêu diệt Hán quốc Kazan là bước ngoặt trọng đại trong lịch sử Nga, đánh dấu từ đó về sau thế lực Nga mạnh hơn thế lực người Tatar, dọn đường cho Nga vượt qua dãy núi Uzan, thôn tính vùng Siberia rộng lớn. Năm 1556, Hán quốc Achachan bị Nga thôn tính. Sau đó, Nga tiếp tục thôn tính Hán quốc Noai và Bakizia, khiến nhiều dân tộc ở Bắc Kaka quy phục nước Nga. Năm 1557, Nga lại ép Hán quốc Siberia phải thần phục. Trong thời gian này, lưu vực sông Voa, các dân tộc vùng Uzan và Siberia lần lượt gia nhập nước Nga. Từ đó, Nga trở thành một quốc gia đa dân tộc. Năm đó, Nga cũng đã phô trương sức mạnh với các nước châu Âu. Cùng thời kỳ, đế quốc Ottoman ở phía Nam đang ở thời kỳ đỉnh cao, bóng ma xâm lược bao trùm khắp khu vực Đông Âu và Đông Nam Âu. Năm 1572 công nguyên, quân đội Sa Hoàng trong trận Moji đã giáng đòn nặng nề vào Hán quốc Jin, vốn được gọi là Aoiza của đế quốc Ottoman. Việc đập tan Hán quốc Jin chắc chắn là đòn giáng mạnh vào đế quốc Ottoman, làm thất bại âm mưu thống trị nước Nga và cả khu vực Đông Âu của đế quốc Ottoman. Tuy nhiên, đế quốc Ottoman cũng đã cản trở sự mở rộng của Nga về hướng Địa Trung Hải. Năm 1584, sau khi Ivan I qua đời, con trai ông là Fyodor Ivanovich lên ngôi kế vị. Fyodor I không giỏi trị quốc, lại còn chậm phát triển. Trong lịch sử Nga, ông được gọi là người dung chương. Vì vậy, sau khi ông lên nắm quyền, hoàng quyền nhanh chóng suy yếu, quý tộc phong kiến giành lấy quyền lực. Fyodor I trở thành vị sa hoàng cuối cùng của triều đại Yuji. Tuy nhiên trong thời gian trị vì, giáo phận Moscow được nâng cấp thành tòa thượng phụ. Moscow thay thế Constantinople trở thành trung tâm của chính thống giáo. Đồng thời,
chế độ nông nô của Nga cũng được củng cố thêm một bước. Năm 1598 công nguyên, Fiozoi qua đời sau 14 năm trị vì không có người nối dõi, nước Nga mất đi người kế vị chính thống. Hội nghị toàn Nga